Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 2, sau khi Liễu Hàn Thư qua đời, trong cơn lửa giận, Tần Vũ đã ngay lập tức lấy mạng Ngô Ba để báo thù cho đệ tử của mình. Thế nhưng ngay sau đó, đám người của Ngọc Kiếm Tông cũng liền xuất hiện. Tuy vậy, đứng trước rất nhiều địch nhân, Tần Vũ vẫn vô cùng lạnh lùng. Và rồi tiếp theo, sau một hồi võ mồm, Tần Vũ cũng liền triệu hồi ra kiếm tiên Khôi Lỗi. Nhưng theo đó, ở giữa không trung, thân ảnh Khôi Lỗi cũng liền xuất hiện. Chưa dừng lại ở đó, Tần Vũ sau khi triệu hồi Khôi Lỗi, anh ấy cũng liền mở ra Vạn Thú Phổ và lệnh cho toàn bộ bắt cấp yêu vương và cửu cấp yêu vương ra bên ngoài quyết chiến với đám người kia. Còn ở phía bên kia, chứng kiến sự xuất hiện giả thần giả quỷ của Khôi Lỗi, đám người của Ngọc Kiếm Tông sau một hồi võ mồm cũng liền phát động tấn công về phía Tần Vũ. Cuộc chiến nổ ra, hai bên lao vào nhau chiến đấu hết sức ác liệt. Trong không trung, từng đòn công kích cũng liên tục va chạm vào nhau, khiến nơi đây như sôi trào. Trong khoảnh khắc đại chiến, Tần Vũ cùng Khôi Lỗi như một tia chớp, chỉ trong nháy mắt, hai người đã liên tục lao về phía đối phương mà đánh. Rất nhanh, đám người bên phía đối phương chỉ sau một đoạn thời gian công kích đã bị bỏ mạng. Vì thế, nguyên anh của bọn chúng cũng liền bị Tần Vũ lấy đi. Và ở phía xa, sau một hồi chứng kiến sức mạnh của Tần Vũ, ba tên tiên đế kia cuối cùng cũng lao vào cuộc chiến. Rất nhanh, sau khi lao tới phía Tần Vũ cùng kiếm tiên Khôi Lỗi công kích, bọn họ đã khiến Tần Vũ phải toàn lực chống đỡ. Lúc này đây, công kích đầy trời, đại chiến liên miên kéo dài, hai bên hiển nhiên tổn thất không nhẹ, tử thương cũng là vô số. Và rốt cuộc, sau một hồi đại chiến, nguyên linh thạch của Tần Vũ đã tiêu hao một cách nhanh chóng. Bởi vậy, cần phải nhanh chóng khép lại trận chiến này. Rất nhanh, ở giữa không trung, lấy Khôi Lỗi làm trung tâm, một quyển trục đã liền xuất hiện. Sau đó, Khôi Lỗi cùng Tần Vũ cùng nhau liên thủ, tung ra một đòn toàn lực đánh thẳng về phía đối phương, khiến một tên tiên đế liền ra đi. Và không chỉ có Tần Vũ, đội quân cửu cấp yêu vương trong Vạn Phú Thổ cũng rất nhanh phát động tấn công dồn dập. Nhất thời, bọn họ liền khiến những tên cửu cấp kim tiên bên phía đối phương phải bỏ mạng ngay tại chỗ. Tuy nhiên, tới cuối cùng, đối phương vẫn còn tới hai tên tiên đế. Bởi vậy, Tần Vũ sau hồi chiến đấu quyết liệt, anh ấy đã phải thu lại Vạn Thú Phổ và Khôi Lỗi. Sau đó, trong một đòn cuối cùng đánh ra, anh ấy cũng liền tìm đường để trốn thoát khỏi sự truy đuổi của đám người Ngọc Kiếm Tông. Còn đám người kia, sau khi để Tần Vũ chạy đi, bọn họ cũng liền ép Liễu Gia khai ra toàn bộ thông tin mà họ biết về Tần Vũ để truy đuổi. Thế nhưng, cho dù là như vậy, cũng chẳng có chút manh mối nào. Tuy nhiên, những thông tin về trận chiến vừa rồi cũng đến được tai của Vũ Hoàng. Bởi vậy rất nhanh, hắn ta cũng đã có những tính toán và cho người thắt chặt lại những nơi truyền tống trận và lục soát toàn bộ những tinh cầu mà mình nắm giữ. Lần này, phía Mê Thần Đồ Quyển, hắn ta quyết tâm bằng mọi giá phải bắt được Tần Vũ. Còn Tần Vũ, sau khi chạy thoát khỏi đám người kia và tới Lam Hỏa Tinh, anh ấy cũng liền để Đốn Nhi và người yêu của hắn ra khỏi Thanh Vũ Tiên Phủ. Lúc này đây, nhìn đệ tử của mình bị nằm đó, Tần Vũ thề với lòng mình, nhất định sẽ có ngày anh ấy lấy mạng hai tên tiên đế của Ngọc Kiếm Tông để bối táng. Cuối cùng, sau những phút giây đau lòng, hai người cũng an táng cho Liễu Hàn Thư để hắn ta trở về với cát bụi. Còn Lâm Lâm, sau khi người mình yêu bỏ mạng, cô ấy cũng ở lại nơi này. Tuy vậy, trong đêm tối, một chuyện không hay đã xảy ra. Bởi vì sắc đẹp của mình, thế nên Lâm Lâm đã khiến một tên thanh niên để ý tới. Cũng bởi vậy, hắn ta rất nhanh đã tiếp cận nàng. Sau đó, hắn ta cũng liền dùng vũ lực và kéo tay nàng đi, mặc cho Lâm Lâm vùng vẫy. Và ở phía xa, chứng kiến chuyện này, Tần Vũ làm sao có thể để yên được cơ chứ? Rất nhanh, anh ấy đã liền đi tới và giải thoát cho Lâm Lâm. Tuy nhiên, cái tên kia cũng không dễ bỏ qua như vậy. Bởi vậy, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến giữa Tần Vũ và tên kia đã liền diễn ra. Cầm kiếm trong tay, Tần Vũ liền phóng thẳng về phía tên kia mà đánh. Còn tên kia, đối diện thanh kiếm đang phóng tới, trên người hắn ta, một luồng huyết sắc cũng liền xuất hiện, sau đó lao thẳng về phía Tần Vũ mà đánh. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng căng thẳng, công kích từ hai bên liên tục đánh tới, khiến màn đêm như bừng sáng. Hiển nhiên, hai bên đều rất cân sức. Đến đây thì cũng hết tập 3/5 Tinh Thần Biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.